Mời quý vị và các bạn thưởng thức bài hát văn Dấu chân người lính, thơ Thanh Hội, chuyển thể Quang Nguyễn, trình bày nghệ sĩ Trọng Bình. Dấu chân người lính vui thay, là nơi giang rộng vòng tay gọi mời, thì hình thì hữu mọi nơi về đây hội tụ góp lời yêu thương. Một thời gian khổ gió sương y, một thời gian y khổ y, một thời bom đạn chiến trường hợp quân y. Muôn đời nặng nghĩa tinh dân, muôn đời nặng nghĩa ý, văn thơ ghi lại dấu chân, dấu chân một thời. Từng yên góc biển chân trời của bao thế hệ theo lời núi sông đi theo truyền thống cha ông. Đi theo truyền thống cha ông viết nên trang sử sắc hồng Việt Nam dấu đời còn lắm gian nan. Dẫu đời còn lắm gian nan vần thơ chia sẻ trái ngang sự đời vẫn mong bạn hữu muôn nơi. Vẫn mong bạn hữu muôn nơi về đây góp sức xây đời bằng thơ dấu chân người lính ước mơ. Người lính ước mơ còn nhiều bài mới, từng giờ vào trang y. Giao lưu tương tác rộn ràng xây câu lạc bộ y, khá
dáng trang bằng người, dấu chân người lĩnh dạng người.